SQLite này là một cái thư viện phần mềm dùng để cung cấp cái việc quản lý cơ sở liệu dạng quan hệ. Rồi thì cái cơ sở liệu quan hệ có nghĩa là mình hình dung đó, thì đối với dữ liệu thì nó sẽ có những cái mối ràng buộc với nhau không? Ví dụ như là mình làm một cái website bán hàng đi, thì mình phải có khách hàng phải không bạn? Mà khách hàng thì người ta mua hàng thì phải có đơn hàng. Vậy giữa khách hàng và đơn hàng thì nó phải có cái mối quan hệ với nhau, cái gì phải không? Ví dụ là một khách hàng có thể mua được nhiều đơn hàng, ví dụ vậy, một khách hàng có thể đặt được nhiều đơn hàng, thì cái đó là cái mối quan hệ của cái cơ sở dữ liệu. Do đó là người ta gọi nó là cái cơ sở dữ liệu quan hệ là vậy. Tức là bên trong một cái cơ sở dữ liệu thì nó sẽ có những cái table để lưu dữ liệu. Ví dụ khi bạn viết một cái chương trình bán hàng thì phải có một cái bảng product đi để lưu sản phẩm, rồi phải có một cái bảng lưu danh mục sản phẩm đó, rồi ví dụ có một cái bảng lưu thông tin khách hàng, rồi có một cái bảng lưu đơn hàng. Lúc giờ là giữa những cái bảng đó nó sẽ có cái mối quan hệ với nhau. Thì đối với SQLite là nó sẽ là một cái dạng cơ sở dữ liệu, nó làm việc theo dạng cơ sở dữ liệu là dạng quan hệ. Sau này nó có một cái dạng cơ sở dữ liệu nữa mà nó không xài theo dạng quan hệ. Ví dụ như là mình có nghe nói là NoSQL không? Thì đối với SQLite thì nó được có một cái là nó có thể lưu dữ liệu của mình trên cái môi trường máy tính cũng được, và nếu mà mình có cơ sở dữ liệu đó rồi thì mình hay sử dụng nó để chạy trên điện thoại Android hay là iPhone cũng được. Do đó ở đây mình tạm thời mình chọn cái SQLite ha, để nó tương thích được nhiều môi trường. Rồi, và đối với SQLite thì nó hoạt động theo cơ chế gọi là kiểu là serverless. Serverless ở đây có nghĩa là sao bạn? Có nghĩa là không yêu cầu máy chủ để chạy ha, không yêu cầu máy chủ để chạy. Tức là cái cơ sở dữ liệu này mình đặt ở đâu cũng được hết, đặt trên điện thoại cũng được, đặt trên máy tính cũng được. Còn đối với một số cái cơ sở dữ liệu khác, ví dụ như là SQL Server hay là MySQL Server, thì lúc đó bắt buộc mình phải có một cái server, rồi mình phải cài cái cơ sở dữ liệu của mình lên đó thì nó mới chạy được. Còn thằng SQLite này được cái là nó xài theo cơ chế là serverless, tức là không yêu cầu máy chủ. Cái cơ sở dữ liệu này mình đặt ở đâu nó cũng chạy hết. Rồi thì đối với cơ sở dữ liệu SQLite thì nó được tích hợp với ứng dụng truy cập cơ sở dữ liệu ha. Bất kỳ một cái ứng dụng nào mà có cái chức năng truy cập cơ sở dữ liệu thì đều có thể truy cập được cái cơ sở dữ liệu SQLite được hết. Rồi thì đối với cái database của mình thì nó sẽ lưu ở đây ha, thì chỉ cần một cái ứng dụng nào đó mà nó có chức năng kết nối với cơ sở dữ liệu thì nó sẽ connect vào được cái cơ sở dữ liệu SQLite của mình. Ví dụ đây là trong cái database SQLite, mình đây sẽ lưu những cái thông tin về nhiệt độ độ ẩm mà mình đo được hàng ngày đi ha. Đó, nó lưu trong đây. Bây giờ mình chỉ cần bất kỳ một cái ứng dụng nào đó mà có kết nối với database thì mình hãy kết nối vào cái database này để mình đọc dữ liệu ra đây. Ví dụ là mình hãy đọc được thông tin nhiệt độ ẩm gì đó, rồi mình vẽ lên biểu đồ, có thể là trên máy tính hoặc là trên điện thoại, hay là thậm chí là từ web. Trên web mình cũng có thể đọc dữ liệu trong cái database này, mình show cái nhiệt độ độ ẩm rồi lên một cái biểu đồ nào đó cho nó hiện trên web cũng được. Rồi trước tiên thì mình phải cài cái công cụ SQLite vô trong cái máy của mình ha. Thì để cài công cụ SQLite đó thì các bạn vô cái địa chỉ này nè, các bạn download cái công cụ này về ha. Chọn cái tool này cài về ha, ví dụ Win 32 hay Win 64 gì đó. Đây tôi chọn là Win 32 ha. Đây có cái link dưới này, các bạn bấm vô rồi tải về thôi. Có nè ha. Cái này có một mê máy à. Đây, đó là cái mình tải cái tool về ha. Khi mình tải về rồi thì nó có cái file .zip á. Mình bấm phải vô mình cắt nó ra ha. Nếu máy mình có WinRAR hay WinZip thì đã bấm cắt nó ra. Rồi sau đó là mình vô đây mình thấy có một cái thư mục SQLite đó, thì nó có 3 cái file này. Nó có 3 file này. Thì để dễ cho cái đường dẫn nó ngắn lại đó thì các bạn nên chép cái thư mục này ra UDC đi, để nữa mình truy xuất vô C rồi SQLite thôi thì nó sẽ nhanh hơn. Rồi thì các bạn chép nguyên cái thư mục SQLite này trong cái download đó, các bạn bỏ ra UC đi cho nó cái đường dẫn nó ngắn để mình dễ truy cập thôi. Rồi bây giờ để biết nó có chạy hay không ha, để biết phần mềm này có chạy hay không thì mình mở cái command prompt lên với cái quyền là run admin ha, run admin. Rồi giờ để biết có chạy hay không thì mình cd vô thư mục SQLite, rồi sau đó mình gõ cái lệnh SQLite 3. Nếu mà nó ra được cái dấu nhắc là SQLite mũi nhọn như là thành công ha. Thì khi nó vô được cái đó rồi thì bắt đầu mình mới học tới cái cách quản lý cái database SQLite như thế này.
trước tiên là mình gõ chấm hép ha, mình gõ chấm hép để mình coi trợ giúp là nó hỗ trợ mình bao nhiêu lệnh ha. Nếu mình có quên lệnh thì mình cứ gõ chấm hép ha, gõ chấm hép thì nó sẽ hiện ra một số lệnh đây, nó trợ giúp cho mình đây nè ha. Rồi bây giờ trước tiên đó là để thoát ra thì mình thí nghiệm là mình gõ chấm quit ha, chấm quit là thoát ra ha. Rồi, thì trong đây sẽ có một cái lệnh chấm quit, khi mình muốn thoát khỏi SQLite 3 đó thì mình 3 là cái version của nó ha. Rồi chấm quit mình thoát ra ha. Rồi đó là cái lệnh đầu tiên, đó là lệnh chấm quit với lệnh chấm hép ha. Chấm hép là vô trợ giúp, chấm quit là thoát ra. Rồi bây giờ để làm việc với cái SQLite mà ở dưới dạng là đồ họa đó, đó là cái tool DB Browser for SQLite ha. Thì cái này là để hỗ trợ quản lý database ở dạng là guide. Guide là dạng đồ họa đó, tức là mình không có gõ lệnh nữa mà mình chỉ bấm nút rồi mình làm thôi. Thì cái công cụ này thì các bạn vô cái link này các bạn tải về thôi ha. Cái link nó đổi qua link này nè, mình bấm vô link này đó, nó có cái file này là mới nhất được không, mình xài 3264 cũng được, mình cài cái này lên máy của mình ha. Các bạn lấy cái file 264 này đi, bản này 17 MB ha, các bạn tải về chấm zip cũng được ha, chấm zip rồi về các bạn bung nén ra thôi. Rồi thì sau khi tải cái file này về rồi thì nó có cái file này, các bạn double click vô để cài đặt nó thôi. Thì lúc cài đặt thì mình bấm more for chỗ này rồi mình run away thôi. Rồi mấy chỗ này thì mình cứ nét qua để cài thôi, đồng ý license rồi bấm nét qua. Rồi chích vô cái desktop để nó tạo cái icon của phần mềm này trên desktop với trên cái menu chương trình của mình luôn, bấm nét. Rồi chỗ này thì cứ nét qua thôi. Rồi Inton ha, finish. Rồi vậy nó có được một cái biểu tượng chỗ này. Nếu mà sau này mình mở cái MySQL browser lên thì nó sẽ ra được một cái chương trình. Thì chương trình này là để quản lý database ở dạng là đồ họa. Còn cái SQLite này là mình quản trị database ở dạng là dòng lệnh ha. Mình làm cả hai luôn ha, vừa làm dòng lệnh mà mình vừa làm đồ họa luôn. Rồi giờ mình vô lại cái mình cứ mở cửa sổ này để đây đi ha, để chút xíu mình coi cái đồ họa mình làm cái dòng lệnh như thế nào, thì bên đồ họa nó có cái gì để mình khảo sát cho nó dễ. Rồi giờ tôi chạy lại cái command run lại ha, rồi sau đó tôi cd vô cái thư mục SQLite rồi tôi gõ cái lệnh SQLite 3 lại ha. Ở đây mình gõ là SQLite 3 rồi bán hàng.SQLite, mình sẽ tạo ra một cái database tên là bán hàng, cái đuôi là .SQLite 3 hoặc là .db ha. Thì đối với SQLite này đó, nó cho phép cái database của mình nó có nhiều cái loại đuôi khác nhau. Thường thì người ta đặt cái đuôi là .SQLite hoặc là .db. Ở đây là SQLite 3 bán hàng .SQLite, có nghĩa là cái tên database của mình là bán hàng. Các bạn có thể đặt là .SQLite hoặc là bán hàng .db, nó đều cho hết ha. Thì nó hỗ trợ mình những cái đuôi này. Rồi vậy trước tiên các bạn tạo tôi cái database bán hàng .SQLite này đi ha. Thôi tạo được không? Rồi bây giờ làm sao mình biết là mình đã có được cái database này, thì mình gọi là .database. Thì nếu mà nó để đây là bán hàng .SQLite trong SQLite là được. Và nếu mình coi trong cái đĩa cứng của mình đó, nó sẽ xuất hiện một cái file database tên là bán hàng .SQLite ha. Cái file này sau này sẽ chứa dữ liệu của mình đó. Ví dụ đây là bán hàng, rồi sau này ví dụ là mình sẽ là viết chương trình mà mình lưu dữ liệu nhiệt độ cảm biến hay gì đó, thì bên trong đó nó sẽ chứa dữ liệu cảm biến của mình thôi. Còn ví dụ đây là cái database của mình tên là bán hàng ha .SQLite. Rồi các bạn coi là sau khi mình tạo xong á, mình gõ cái lệnh chấm database này nè, mình thấy được cái file này chưa? Và vô đĩa cứng của mình đó, trong thùng SQLite này nè, nó có cái file database này chưa? Rồi vậy là mình đã tạo được database rồi ha. Rồi bây giờ đối với một database nó có các bảng, thì các bảng là để dùng để lưu dữ liệu ha. Ví dụ ở đây á, là mình muốn tạo ra một cái bảng á, thì mình sẽ dùng cái lệnh là create table, rồi tên cái bảng ha. Rồi cái bảng của mình nó sẽ có những cái cột nào để lưu. Ví dụ như là mình muốn tạo ra một cái bảng sách, chứa sách đi, thì sách thì ví dụ mình sẽ lưu những thuộc tính gì. Ví dụ như là sách thì có số thứ tự cuốn sách nào. Ở đây là cái tên của cái cột ha. Ở đây là cái kiểu dữ liệu của cột. In là integer thì các bạn học rồi phải không? Rồi tên sách. Varchar là lưu kiểu ký tự. Varchar thì nó chỉ cho phép mình lưu là 255 ký tự thôi. Cái này là cái độ dài của cuốn sách thôi. Nếu đây mình để 30 thì
người ta nhập cuốn sách vô mà cái tên sách nó dài hơn 30 thì nó cắt bỏ rút đuôi đi ha, nó chỉ chứa 30 thôi, còn này mình để 255 thì nó nhập cuốn sách tối đa là 255 ký tự thôi. Ở đây nó có là in mình in, ở đây là trường giá không, giá nha, mình để là giá nha, chứ không phải như mình nha, giá, tại sách mà mình lưu giá cuốn sách ha, rồi giá cuốn sách ha, rồi với loại ha, loại, tại nó dịch sang tiếng Anh đó bạn. Vậy là mình sẽ tạo ra một cái bảng tên là sách, trong đó là chứa số thứ tự cuốn sách này, kiểu dữ liệu là integer, rồi tên sách là varchar ha, giá cuốn sách là integer, ví dụ cuốn sách này giá là 100 đô hay là 300.000 400.000 đó, nó là kiểu integer ha. Còn loại cuốn sách ví dụ là sách tin học hay sách anh văn gì đó, ví dụ sách tin học anh văn thì mình để khoảng 10 ký tự thôi. Thì chỗ này là nhớ là sách là mở móc đóng móc ha, varchar mở móc đóng móc như này. Thì đây là cái độ dài của cái kiểu dữ liệu varchar thôi. Cái chuỗi mình lưu vô thường nó là varchar ha, tên sách, còn số thứ tự và giá là nó là số thì là integer là số nguyên đúng không bạn? Số nguyên thì nó lưu cái độ dài khoảng là 2 tỷ mấy ha, 2 tỷ mấy, âm 2 tỷ mấy tới dương 2 tỷ mấy là khoảng nó lưu được khoảng 4 tỷ ha, nó lưu khoảng 4 tỷ mấy á. Rồi vậy là để tạo ra một cái table lưu dữ liệu thì mình gọi là create table gì để vô sách, rồi có những cái cột gì để lưu thì để tên cột, rồi kiểu dữ liệu của cột là cứ phẩy thôi, cuối cái lệnh là phải chấm phẩy. Ví dụ sau này mình muốn lưu lại cái nhiệt độ đi các bạn, ví dụ mình viết một chương trình là project 1 đi, trong project 1 mình sẽ tạo ra một cái bảng là bảng nhiệt độ phải không, trong đó mình sẽ lưu là cái nhiệt độ với độ ẩm thôi. Thì mình đọc cái con cảm biến lên, mình cần hai cái trường để mình lưu lại, thì mình lưu cái cột nhiệt độ với cột độ ẩm thôi, với cột thời gian nhiệt độ độ ẩm đọc lên ở cái thời gian nào. Vậy mình cần có ba cột ha, có thể là mình sẽ có 4 cột đi. Thứ nhất là cái mã số của con cảm biến nữa, lưu mã số cảm biến, rồi nhiệt độ, rồi độ ẩm, rồi cái thời gian lưu, thời gian mà nó đọc được cái nhiệt độ với độ ẩm lên. Thì cái lúc đó là cái bảng của mình thì nó sẽ có 4 cột ha. Đó. Ví dụ mình làm trên cảm biến thì mình coi mình lưu cái gì thì mình sẽ tạo ra cái cột tướng thôi, và cái kiểu dữ liệu tướng thôi. Nếu mà mình lưu nhiệt độ với độ ẩm thì thường mình sẽ xài kiểu load ha, kiểu load chứ không phải là kiểu integer là nó lưu số nguyên, còn đối với nhiệt độ độ ẩm thì nó sẽ là kiểu số thực, thì lúc đó mình khai báo chỗ này nó là kiểu load hay là kiểu double gì đó ha. Rồi các bạn tạo thử một bảng ha, cái bảng là để lưu dữ liệu thôi, thì mình lưu vô cột nào thì mình sẽ có cái tên cột đó và cái kiểu dữ liệu của cột đó thôi. Thì cái bảng sách của mình nó có các cột mình còn gọi là trường ha, trường hay là field ha, field nó có nhiều tên gọi lắm, column, field, trường, đều là cột hết. Rồi mình có thể gọi nó là cái thuộc tính cũng được ha. Rồi gõ xong cuối lệnh phải có chấm phẩy cái ha, giữa các cột có dấu phẩy, giữa các cột có dấu phẩy, giữa các cột có dấu phẩy ha. Rồi vậy làm sao biết là mình đã có được một cái bảng rồi, thì mình gõ là chấm table ha, thì mình sẽ thấy có table sách chỗ này. Còn để là biết coi mình có database không thì mình chấm database ha. Đối với cái lệnh mà có dấu chấm này thì không cần chấm phẩy phía sau nha, còn cái lệnh mà mình gõ để mình tạo ra cái bảng thì nó lại có chấm phẩy chỗ này. Còn cái lệnh mà có dấu chấm chỗ này là mình gọi cái lệnh luôn, mình không có chấm phẩy phía sau nha. Mình gõ chấm theo một cái thì mình thấy là nó có được một cái bảng sách chỗ này, không nghĩa là mình đã tạo được cái bảng sách rồi, không bạn? Rồi bây giờ cái bảng thì nó phải có dữ liệu, bây giờ mình sẽ chèn dữ liệu vô. Để chèn dữ liệu vô thì cú pháp của mình sẽ là dùng cái lệnh là insert into ha, chèn vào cái bảng tên gì, rồi giá trị gì, thì giá trị 1, giá trị 2, thì giá trị 1 này nó sẽ chèn tướng vô cái cột 1, giá trị 2 nó chèn tướng vô cột 2 thôi. Ví dụ mình chèn vô cái bảng sách thì mình sẽ insert into sách, rồi value thì hồi nãy mình thiết kế đầu tiên là số thứ tự, thì chỗ này là số tự cuốn sách là cuốn sách số 1. Rồi sau đó nãy là mình là tên sách phải không, tên sách, vậy là ví dụ tôi chèn vô cuốn sách tên là Python đó, vậy là cái tên cuốn sách. Còn giá chỗ này ví dụ 60, ví dụ này là 60 đô ha, 60. Rồi và sau đó là nãy mình có cái loại phải không, nãy mình có cái loại chỗ này, loại là sách tin học, chỉ để là tin học. Thì chú ý là cái nào là chuỗi thì mình phải cho nó nằm trong cặp giấy đơn. Ví dụ như là varchar là chuỗi nè, varchar là chuỗi, vậy là mấy cái chỗ này lúc mình chèn cái vô mình phải cho nó vô cặp giấy đơn. Còn mấy cái giá là kiểu số nguyên thì nó không phải là chuỗi, mình cứ để ở ngoài thôi. Rồi vậy là insert được một cuốn sách ha, mình nhớ có lệnh có chấm phẩy nha. Rồi thì tiếp tục mình
Mình tiếp tục mình insert cuốn sách thứ hai, rồi insert cuốn sách thứ ba, rồi insert cuốn sách thứ tư thôi. Rồi ví dụ đây tôi chèn vô tổng cộng là 4 cuốn sách ha. Đây là số thứ tự của từng cuốn sách nè, rồi đây là tên từng cuốn sách nè, rồi đây là giá của những cuốn sách, rồi đây là loại sách ha, sách tin học hay là sách IELTS gì đó. Đó thì các bạn thử insert vào đi ha. Tức là trong cái bảng thì nó sẽ có dữ liệu. Vậy sau này á, khi mình viết chương trình, mình đọc được cái dữ liệu là nhiệt độ với độ ẩm, thì mình làm sao mình sẽ dùng cái lệnh insert này để mình đẩy được cái nhiệt độ với độ ẩm này vào bên trong một cái bảng ha. Ví dụ là mình sẽ lưu vào bên trong cái bảng nhiệt độ của mình hay gì đi ha. Thường thì nhiệt độ mình sẽ lưu vô cái bảng nhiệt độ, còn độ ẩm thì mình sẽ lưu vô cái bảng độ ẩm thôi. Hoặc là mình có thể tạo một cái bảng chung mà mình lưu nhiệt độ với độ ẩm chung vô luôn một bảng luôn cũng được. Hoặc là mình tách ra hai bảng ha. Trường hợp này là mình sẽ có một cái bảng sách và mình chèn vô 4 cuốn sách. Rồi bạn insert vô được chưa? Rồi bây giờ làm sao mình biết là mình đã chèn vô được rồi hay không? Thì mình sẽ có cái lệnh là lấy dữ liệu ra. Để lấy dữ liệu từ một cái bảng ra đó thì mình gõ là select sao. Sao ở đây là đại diện cho tất cả các cột, có nghĩa là nó bao gồm số thứ tự nè, rồi tên sách nè, giá nè, với loại sách ha. Rồi lấy tất cả các cột từ cái bảng nào. Ví dụ đây là tôi sẽ muốn lấy tất cả các cột từ cái bảng sách. Giờ tôi sẽ select sao room sách. Select là lấy ra thôi, chọn ra, lấy ha, lấy và chọn ra. Mình hiểu là lấy ra đi ha, lấy ra tất cả các cột từ bảng sách. Vậy là nếu nãy mình nhập đúng thì ở đây nó sẽ có 4 cuốn sách chỗ này. Còn sau này nếu mà mình cái dữ liệu này là cái bảng lưu nhiệt độ độ ẩm thì chỗ này mình sẽ thấy được nhiệt độ độ ẩm của mình đây thôi. Nhiệt độ là nhiêu, độ ẩm là nhiêu, là ngày giờ nào, cảm biến có mã số là nhiêu, thì nó cứ đọc liên tục thì mình sẽ có nhiều cái dòng dữ liệu như vậy ha. Đó thì đó là cái lệnh để lấy ra ha. Rồi các bạn select thử coi nếu nó ra được 4 cuốn sách là ok ha. Tại nãy mình insert vô 4 cuốn sách mà. Rồi lấy ra được 4 cuốn sách không? Bây giờ giả sử mình không lấy ra sao mà mình chỉ lấy cái cột nào cần thiết thôi. Ví dụ tôi chỉ cần xem cái cột tên sách với giá thôi, mà tôi không cần xem cái loại sách hay là số thứ tự của sách, thì bây giờ tôi sẽ select đúng cái cột đó thôi. Vậy là tôi chọn cái gì? Chọn tên sách, giá từ cái bảng sách. Vậy bây giờ nó hiện ra tôi đúng cái tên sách và giá của sách thôi. Còn nãy mình select sao là nó hiện luôn số thứ tự rồi. Nói chung là có nhiều thuộc tính là nó hiện hết, có nhiều cột là nó hiện hết ha. Còn nhóm này là mình chủ động mình lấy ra tên sách với giá thôi. Rồi giờ ví dụ mình lấy ra hai cột thôi ha, thì mình select đúng hai cột đó thôi. Rồi các bạn select thử đi, select tên sách, giá, room sách, thì nó sẽ lấy ra đúng cho mình tên sách với cái giá của cuốn sách đó thôi. Rồi chỗ này thì để hiện kết quả cho nó đẹp chút xíu, nó đừng có bị dính nùi vậy nè, thì mình sẽ cấu hình một chút xíu ha. Nó có một số lệnh là chấm show, rồi chấm mod list, rồi chấm mod column, rồi chấm header on. Nếu mà có header thì nó hiện luôn tên cột rồi đẹp hơn. Rồi mod list hay mod column, thì đây mình chấm mod list thì nó hiện dạng vậy là dạng list. Còn nếu mà mình chọn mod column thì nó hiện dạng cột vậy nè, nó canh thẳng hàng cho mình đây. Còn nếu mình bật cái header on này lên thì bây giờ là lúc mình show cái bảng ra, lúc mình gõ select sao trong sách thì nó hiện ra có số tự tên sách, giá rồi luôn, rồi nó sắp về nhìn nó sẽ đẹp hơn nếu mình bật những cái option này lên ha. Còn nếu không thì nãy nó dính nùi vậy nè. Mặt định thì nó hiện ở dạng list, mà dạng list nhiều khi nhìn nó không đẹp, nó dính nùi vậy mình sẽ khó coi phải không, nó không có ngay hàng thẳng lối phải không bạn. Ví dụ chỗ giá với chỗ này nó hơi lệch do cái tiêu đề này, cái tên sách này nó dài, tên sách này ngắn thì nó nhìn không đẹp. Giờ mình muốn cho nó đẹp thì mình phải canh ở dạng cột, còn canh ở dạng list thì nhìn nó không đẹp đó. Còn mặc định là nó canh ở dạng list cho mình nha. Giờ mình muốn hiện ở mod column thì mình chấm mod column thôi, rồi sau đó mình select sao room sách lại thì nó hiện nhìn nó đẹp hơn chút. Nhưng mà cái này cũng hơi khó coi là mình không biết cái cột này là cột gì. Muốn biết luôn cái tên cột thì mình gõ là chấm header thôi, rồi mình bật cái tiêu đề lên, vậy mình gõ select sao room sách thì chỗ này nó hiện luôn cho mình cái số thứ tự này, tên sách này, giá này, loại nó, thì mình nhìn nó sẽ dễ coi hơn thôi. Rồi thì các bạn ứng dụng những cái lệnh đó để các bạn bật lên ha, để lúc mình select dữ liệu ra nó sẽ dễ xem hơn thôi. Rồi chỗ này đó thì mình select, ví dụ select sao room sách như vậy đó là mình select không có điều kiện. Nếu mà select không có điều kiện thì nếu có bao nhiêu là nó sẽ hiện ra hết. Ví dụ như là mình có 1 triệu cuốn sách thì nó đổ ra 1 triệu cuốn sách luôn, thì có thể nó rất là nhiều không bạn. Do đó thì thường thì sau này khi select mình sẽ có điều kiện đó. Để select có điều kiện thì mình sẽ có thêm cái que, rồi sau đó mình điều kiện vô. Ví dụ giờ mình muốn hiện sách nhưng mà chỉ sách tin học thôi thì đó mình sẽ thêm cái que và mình dựa vô cái loại thôi, dựa vô cái loại. Tại nếu mình có 4 cột, mình có số thứ tự nè,
rồi tên sách, giá với loại. Bây giờ để hiện sách tin học thôi. Thì cái điều kiện của mình là loại bằng tin học ha, que rồi cái điều kiện. Thường thì khi mình xuất dữ liệu là thường nó sẽ có điều kiện ha, chứ mà xuất mà dữ liệu nó không có điều kiện thì dữ liệu nó rất là nhiều. Do đó là nếu mình muốn hiện dữ liệu, mình lấy dữ liệu ra mà nó thỏa cái điều kiện thì mình sẽ có thêm điều kiện que là để điều kiện vô. Rồi vậy chỗ này mình que loại bằng tin học ha, vậy đây nó hiện ra đúng sách loại tin học thôi. Rồi còn mình muốn hiện sách IoT thì loại bằng IoT thôi. Rồi mình thử select mà có que đi ha. Đó là cái lấy dữ liệu nhưng mà có điều kiện ha. Rồi điều kiện thì có thể là có 2 điều kiện. Nếu mà muốn nối 2 điều kiện lại mình end với nhau ha, thì phép toán end mình học rồi phải không? Nếu điều kiện 1 và điều kiện 2 mà nó là true hết, đúng hết thì nó sẽ trả về true. Còn phép toán end mà chỉ cần một điều kiện sai là sai nha. Vậy chỗ này mình select ra, select tất cả các cột từ bảng sách. Điều kiện là loại bằng IoT và giá phải nhỏ hơn $150. Nếu đúng như vậy thì mới lấy ra nha. Còn nếu mà chỉ cần loại là IoT nhưng mà giá mà lại lớn hơn $150 thì cũng không lấy ra ha. Tức là phải thỏa cả 2 điều kiện này mới lấy ra. Ví dụ sách IoT nãy đây là có một cuốn $110 nè, rồi có một cuốn là $150 nè. Bây giờ mình muốn là loại IoT nhưng mà giá nó phải nhỏ hơn $150. Vậy là lúc giờ nó chỉ lấy ra được cuốn này thôi, nó không lấy cuốn này. Thì cuốn này giá là bằng $150. Vậy là ở đây mình sẽ có 2 điều kiện phải không bà? Thì đối với 2 điều kiện thì phải thỏa hết 2 điều kiện thì nó mới ra kết quả. Còn chỉ cần một điều kiện sai là sai. Có nghĩa là chỉ cần loại là tin học là nó đã không ra kết quả rồi. Bây giờ nếu loại đúng là IoT nhưng mà giá không thỏa thì cũng không ra được. Tức là phải thỏa 2 điều kiện. Có nghĩa là cái loại với cái giá nó phải true. Tức là nó phải là 11 thì nó mới ra 1 được ha. Tức là nó phải true thì nó mới ra true. Còn chỉ cần một thằng false là ra false thôi. Đó, vậy là trong cái bảng sách của mình mà chỉ cần cái loại là không phải là IoT là nó đã không hiện rồi. Nhưng mà nếu loại IoT nhưng mà nếu cái giá không, nó xem tiếp điều kiện giá mà nó nhỏ hơn $150 thì ok. Nhưng mà nếu giá từ $150 trở lên thì nó không hiện ra cho mình ha. Đó, vậy là trong lúc xuất dữ liệu thì có thể là nó sẽ có nhiều điều kiện. Tức là mình lấy dữ liệu nhưng mà mình khó khăn hơn ha, là phải thỏa 2 điều kiện tôi mới lấy ra. Ví dụ là khi tôi bấm vô tablet không thì hiện ra cho tôi tablet rồi, nhưng giờ tôi muốn là tablet phải là tablet Sony hay là tablet Samsung, chứ giờ bấm vô ra lung tung hiệu tablet hết thì tôi đâu có ngồi ở không, là tôi ngồi tôi lựa lung tung hiệu hết. Giờ tôi bấm tablet Samsung thì ra tôi tablet Samsung thôi. Bây giờ tablet Apple, bấm vô tablet rồi chọn Apple thì ra tôi toàn tablet Apple thôi. Tức là phải 2 điều kiện ha, tức là phải là tablet và phải là cái hãng hay là Apple thì nó mới hiện ra. Còn giờ tablet nhưng mà không phải hãng Apple nó cũng không hiện ra ha. Đó, thì lúc đó là cái việc select dữ liệu. Select là lấy dữ liệu ra của mình thôi. Tức là mình lấy dữ liệu ra từ cái bảng sách này, nó phải thỏa 2 điều kiện này, thỏa điều kiện 1 và điều kiện 2 thì nó mới cho ra kết quả. Rồi các bạn select thử đi ha, mà có thêm cái toán end vô. Cái phép toán end này bữa hổm mình học rồi. Phép toán end chỉ đúng khi tất cả điều kiện là đúng, chỉ cần một thằng sai là sai ha. Thì đó là mình lấy dữ liệu ra nha. Còn giờ mình muốn sửa dữ liệu thì sao? Muốn sửa dữ liệu trong table thì dùng lệnh gì để sửa? Mình dùng lệnh update ha. Rồi mình update cái bảng nào đó. Dù mình muốn update sách thì mình phải vô cái bảng sách. Rồi set là đặt cái cột nào đó bằng một cái giá trị gì đó. Ví dụ mình muốn sửa lại giá đi, mình muốn sửa lại giá cuốn sách thì mình phải update cái bảng sách và mình phải set cái cột giá bằng một cái giá trị gì mới, không bạn? Đó thì cú pháp nó vậy ha. Rồi ví dụ đây tôi sẽ dùng cái lệnh là update sách, set giá bằng giá cộng 100. Tức là tôi muốn tất cả các cuốn sách là nâng giá lên $100 hết. Đó, rồi sau đó mình select lại ha, select lại. Rồi ở đây tôi sẽ update ha, update sách, set giá bằng giá cộng 100. Có nghĩa là tôi muốn tất cả cuốn sách tăng giá lên $100 hết ha. Rồi tôi select sau rồi set lại. Vậy mình thấy là tất cả những cái giá của mình là nó tăng lên $100 hết. Ở đây là mình update không có điều kiện nha. Update không có điều kiện nghĩa là tất cả các mẫu tin hay là tất cả các dòng trong cái bảng, mỗi một cái dòng như vậy người ta gọi là một mẫu tin nha. Một mẫu tin hay một record ha. Một record là một dòng thông tin thôi. Có nghĩa là một dòng thông tin có nghĩa là thông tin của một cuốn sách thôi. Vậy là tất cả các cuốn sách đều tăng giá lên $100 hết. Không? Hồi nãy thì sách mình trước đó nè ha, trước đó là select sau trong sách thì giá đây 60 nè, cuốn này 60, cuốn này 110 nè, cuốn này 150, cuốn này 90 nè. Đó, giờ nó tăng lên rồi không? 60 tăng 100 lên 160 nè, 110 tăng 100 lên 210 nè, cuốn này 150 nè, tăng lên 250 nè, cuốn này 90 tăng lên 190 nè. Đó thì đó là lệnh update. Nhưng mà update như vậy thì rất là nguy hiểm không bạn?
update về rất là nguy hiểm. Thường thì update thì phải có điều kiện, chứ update về thì nó hơi nguy hiểm, nhưng mình cứ update thử thôi, vì nhiều khi mình muốn tăng giá hàng loạt phải không bạn, đồng loạt tăng giá lên tất cả cuốn sách lên trăm đô thì bắt buộc mình phải update kiểu vậy thôi. Nhưng mà update về thì rất là nguy hiểm, vì tất cả các mẫu tin nó sẽ bị ảnh hưởng hết. Bây giờ giả sử giờ mình muốn tăng giá sách tin học lên 50 đô thì mình phải có điều kiện phải không bạn? Tức là cái điều kiện mình là sách tin học thì mình mới tăng giá, phải không? Do đó thì thường khi cập nhật là sẽ có điều kiện nha. Khi cập nhật mà không có điều kiện thì nó sẽ cập nhật hết tất cả các dữ liệu của mình luôn. Rồi thì để cập nhật có điều kiện thì giống như nãy là mình que điều kiện thôi, que điều kiện. Rồi giờ mình sẽ cập nhật lại chút xíu, là bây giờ mình sẽ cập nhật lại. Giờ tôi update sách ha, nhưng mà tôi set giá tăng lên 10 đô, nhưng mà có điều kiện rồi nha, chỉ sách IoT tôi mới tăng thôi. Vậy là tôi sẽ que loại bằng IoT. Vậy là đúng cuốn nào, sách nào mà nó có cái loại bằng IoT thì nó mới lấy cái giá nó cộng 10. Đó, bây giờ mình gõ lên này xong mình xem lại phía sau trong sách ha. Phải không? Vậy giờ mình chỉ thấy sách IoT nó tăng lên 10 đô thôi. Phải không? Trên đây sách này tin học nè, sách này tin học, cuốn này vẫn còn 160 nè, cuốn này tin học nè, giá vẫn còn 190 nè. Nhưng mà cuốn này sách IoT nè, sách IoT, hồi nãy sách IoT đây nãy mình cập nhật một lần rồi nó lên 210 đô. Giờ mình tăng lên 10 đô chỗ này, vì cuốn này nó sẽ tăng lên thôi. Này 220 phải không? Hồi nãy cái giá của mình trước đó là 110 phải không? IoT chỗ này 110 nè. Đúng rồi, thì nãy đây nó 210, nó tăng lên 10 là 220 nào không? Tức là nó chỉ tăng cho đúng cái sách IoT thôi. Rồi thì các bạn làm cái lệnh update thử ha. Rồi, vậy update này là update có điều kiện nha. Thì update có điều kiện thì mình nhớ thêm cái que vô. Que loại bằng IoT ha. Thì nó chỉ cập nhật đúng sách IoT thôi. Và cập nhật cái gì? Cập nhật cái cột giá tăng lên 10 đô ha. Còn cú pháp thì nó đã cho mình đây rồi, mình cứ theo đúng cú pháp vậy thôi. Update cái bảng nào đó, set là đặt ha, đặt cái cột gì đó bằng một cái giá gì đó với cái điều kiện que, với cái điều kiện cập nhật là cái gì. Rồi thì cái này các bạn cập nhật thử rồi các bạn select lại cái bảng sách coi giá nó có cập nhật không. Rồi bây giờ nó có một cái nữa, đó là cái sắp xếp. Để sắp xếp thì khi mình select dữ liệu ra, nếu mình không sắp xếp thì có thể là cái dữ liệu nó lung tung hết, đúng không? Ví dụ sau này mình xuất dữ liệu ra thì những cái mẫu tin nào mà mới nhất mình hiện ở trên, phải không? Phải không? Bây giờ mình muốn là xuất sách thì giá cuốn nào cao nhất là để phía sau, cuốn nào thấp nhất thì cái giá nhỏ nhất thì cho nằm bên trên. Thì do mình sẽ sort ha. Thì để sắp xếp thì mình có phương pháp là order by. Order by là sắp theo thứ tự. Rồi sắp thứ tự cột gì? Ascending là sắp tăng dần, còn descending là sắp giảm dần. Đó, ví dụ đây là mình sẽ sắp xếp lại ha. Sắp xếp. Ví dụ là mình select sau room sách, không? Order by giá ascending, có nghĩa là giá nó sẽ tăng dần ha. Vậy là khi nó xuất ra mấy cuốn sách này thì cái giá nó sẽ tăng dần. Nó 160 rồi tới 190 rồi tới 220 tới 260. Phải không? Rồi. Bây giờ mình select sau room sách que loại bài IoT, order by giá giảm dần. Tức là cái loại phải là IoT, que loại IoT. Rồi order by giá giảm dần. Tức là cái loại là IoT nè, nhưng mà giá nó giảm dần nè. Giá này 26 tới 22. Rồi. Đó, thì đấy là cú pháp ha. Đó. Nếu mà có que order by, nhớ là que rồi mới tới order by nha. Que rồi tới order by. Nếu mình không có que thì mình có order by luôn cũng được. Order by là sắp xếp thôi. Nhưng mà nếu trong cái lệnh mình đã có que rồi thì nó đã lấy ra IoT rồi, nhưng mà có thể giá nó lộn xộn chỗ này, phải không? Bây giờ muốn cái giá này nó sắp xếp tăng dần hay giảm dần thì mình sẽ order by ha. Order by là sắp xếp theo cái gì? Sắp xếp theo cái giá ha. Còn descending là giảm dần, còn ascending là tăng dần thôi. Rồi, vậy lúc giờ nó sẽ lấy ra cho mình sách IoT chỗ này, nhưng mà cái giá nó sẽ giảm dần, 260 nó giảm xuống 220 nè. Đó, thì đó là cái sắp xếp ha. Vậy để sắp xếp thì mình sẽ có thêm một cái lệnh nữa, đó là order by ha. Order by là sắp xếp. Rồi cái cột cuốn sách là cột gì? Rồi sắp tăng hay sắp giảm? Tăng là ascending, còn giảm là descending. Chạy thử coi nó có sắp xếp được không. Rồi bây giờ mình có lệnh nữa là xóa dữ liệu ha. Ở đây mình là delete room table name where điều kiện, có nghĩa là xóa cái bảng gì, điều kiện xóa là gì. Rồi ví dụ giờ mình muốn xóa sách IoT ha, mình muốn xóa tất cả các cuốn sách IoT thì mình sẽ là đeo room sách where loại bằng IoT.
đeo rơm sách que loại bằng IoT ha. Giờ mình sẽ sao rơm sách lại, giờ mình thấy là chỉ còn sách tinh hồn rồi, sách IoT nó xóa mất tiêu rồi, vì do nó đeo mà. Rồi xóa xong rồi select lại ha, coi sách IoT nó mắc không nha. Rồi bây giờ làm sao để xóa luôn hết tất cả luôn. Nếu mình ra cái lệnh đeo rơm sách tôi là xóa từ cái bản sách, vậy là khi mình select sao rơm sách lại thì nó không ra gì hết, thì nó mất hết rồi. Trước khi đeo là nãy mình select sao rơm sách thì mình còn 2 cuốn nè, rồi sau khi mình đeo rơm sách một cái là nó mất hết ha. Rồi trong cái bản sách này mà có 1 triệu cuốn nó cũng xóa hết luôn ha. Đó, đeo rơm sách là vô cái bản này là nó có bụp hết thôi, có nhiều sách là nó xóa hết. Đó thì đó là cái lệnh để xóa tất cả các mẫu tin ha trong cái bản sách của mình. Rồi vậy mình có là xóa hết hoặc là xóa theo điều kiện nào đó, phải không? Thỏa điều kiện thì xóa hoặc là xóa hết. Rồi các bạn thử xóa đi. Rồi bây giờ muốn xóa một cái bản thì sao? Mình xóa là xóa sách là nó sẽ xóa sách thôi, nhưng mà cái bản nó vẫn còn. Vậy muốn xóa cái bản thì mình sẽ dùng cái là drop table ha. Drop là bỏ đó, là xóa, tương xóa. Drop table sách, rồi mình gõ chấm table lại thì mình thấy là cái bản sách nó mất tiêu luôn rồi, nó không còn bản sách nữa. Rồi mình drop table ha, drop table, xóa bản tên gì thấy chưa? Vậy đây tôi muốn xóa bản sách thì tôi drop table sách, rồi gõ chấm table lại, không còn bản nào hết ha. Hồi nãy mình gõ chấm table nó ra bản sách thôi, bây giờ gõ chấm table nó không hiện hết, có nghĩa là bản sách nó đã xóa mất tiêu rồi. Rồi bây giờ gõ chấm database thì nó ra database không bạn? Phải không? Gõ chấm database ha thì nó ra database của mình. Thì đây nó có một cái lệnh là mình attack database ha. Attack database tức là mình sẽ gắn cái database vô ha. Mình muốn sử dụng database mình sẽ attack cái database đó vào. Rồi attack database, gõ chấm database thì mình sẽ có thêm một cái database mới nữa nè. Mình có một cái database này thì mình lại có thêm một cái database này vô nữa ha. Tức là nó gắn vào hệ thống của mình tới 2 cái database ha. Rồi nhưng mà cái lệnh này thì mình cũng ít xài, tại mình chỉ cần gõ SQLite bán hàng vậy là nó đã đọc được cái database rồi. Thì cái database chính của mình là main ha, còn cái database mình mới đính kèm vô á là nó sẽ là database này. Database này giống như một cái database phụ thôi, 2 cái. Rồi mình cho biết cái lệnh attack thôi, chứ lệnh attack này mình ít dùng ha. Nó tắt 2 cái vô ha, nhưng mà lúc làm việc mình chỉ làm một cái, thực tế 2 cái này là một thôi, hiểu không? Nó đều chung vô một cái hết. Thầy phải biết attack thôi, chứ nếu mình đã có cái main này rồi mình không cần attack vô nữa ha. Hình dung là sau này mình thấy attack nhiều database, còn vấn đề là khi mình muốn sử dụng database nào thì mình sẽ dùng cái lệnh mình connect vô database đó, rồi mình ghi xóa dữ liệu gì trên cái database đó thôi. Rồi giờ muốn delete ra thì mình delete ra bán hàng thì nó mất cái database đó đi ha, nó không còn database bán hàng ở đây nữa. Gắn vô rồi gỡ ra thôi, delete là gỡ ra thôi ha. Rồi còn để xóa database thì không có lệnh xóa nha. Để xóa database thì chỉ vô cái đĩa tướng mình rồi mình tự delete cái file này thôi, chứ nó không có lệnh xóa database. Nó chỉ có lệnh xóa bản, rồi xóa dữ liệu trong bản thôi. Cái file database thì mình bắt buộc mình phải ra ngoài mình xóa ha. Cái file database đó muốn xóa phải ra ngoài xóa. Nhưng mà nhớ xóa thì mình phải đóng hết tất cả các phần mềm lại nha. Nếu mà cái phần mềm gì để DB browser mà còn đang mở thì nó sẽ không cho mình delete cái file này ha. Những cái cơ sở liệu khác á, thì nó có một cái lệnh là drop database, lệnh drop database để xóa, nhưng mà đối với SQLite đặc biệt là nó không có lệnh drop database này. Ví dụ như là cơ sở liệu như là MySQL là nó có cái lệnh để cho mình xóa database luôn, drop database. Nhưng mà đối với SQLite thì cái lệnh này nó không hỗ trợ ha. Do đó là muốn xóa luôn cái file database thì phải ra đi tướng tự xóa cái file này đi. Đó mình vô thùng SQLite mình đi tướng mình delete cái file này thôi. Nhưng nếu mà mình đang còn một cái chương trình nào đó đang đọc vô cái file này nó không cho xóa nha. Ví dụ mình đóng cái chương trình MySQL browser lại ha. Nếu mà đang mở cái MySQL browser đó thì đóng chương trình MySQL browser lại. Đó mình sẽ được xóa cái file này đi. Rồi các bạn xóa luôn cái file này đi ha. Rồi mình hình dung được một số lệnh về database là gì chưa bạn?